Ồ, cái này hay đấy quý vị. Dạ, Em thấy đây, có cái dạ, phần trần nhà. dạ, em đang tính giới thiệu anh Phong. Dạ. Rồi em giới thiệu thử xem nào. Thì em muốn cho nó phá cách một tí, không Ừ. chỉ đơn thuần là thẳng. Thường ngày em có hay nấu cơm không? Dạ, cũng có. Cũng có. Vậy là khu bếp nhà em cũng chắc cũng rất là đẹp. Dạ. Về bữa nào cho anh qua review cho mọi người cùng xem về căn nhà nhà em đang tổ ấm nhà em nhé. Dạ. Gia đình nhà mình có truyền thống làm nghề xây dựng, thành thử ra là mình mới làm nên được một cái sản phẩm là giá tốt. Chút xíu nữa em sẽ bật mí cho quý vị về cái giá của cái căn nhà này. Đấy, với căn nhà như thế này mà ở trên Bình Dương thì quý anh chị phải xác định nó nằm ở hàng 4 đó, nhưng mà ở đây dưới 3, còn 3 là bao nhiêu thì xem hết video quý anh chị sẽ thấy cái giá mà có thể là ngỡ ngàng luôn, em cũng thấy ngỡ ngàng. Chào mừng quý vị các bạn đến với video tiếp theo của em Phong. Thưa quý vị các bạn, thì như quý vị đã biết thì em Phong hiện tại đang xây dựng cho khách hàng căn nhà tại khu vực miền Tây, đó chính là American Tho, tức là Mỹ Tho đấy quý vị. Sẵn tiện thì khi mà em về Mỹ Tho thì em có một cái người bạn, người em, đó là bạn Thùy ở đây. Bạn Thùy ở đây thì biết em Phong và anh em cũng giao tiếp với nhau ở trên các cái nền tảng mạng xã hội cũng khá là lâu rồi. Đến này chắc phải được 4 năm rồi em nhỉ? Dạ vâng. Thì sau rất là nhiều lần trao đổi thì thấy rằng là bạn Thùy cũng đang phát triển cái nền tảng video ở dưới khu vực đặc biệt là cái khu vực Long An với lại Bình Chánh, mình thấy là bạn ấy quay rất là nhiều. Dạ. Hôm nay thì cũng rất là vui được gặp em. Dạ. Cảm ơn em đã cho anh cơ hội được quay video cùng với em. Dạ. Hôm nay thì hai anh em chúng tôi sẽ cùng nhau review cho quý vị xem về một cái căn nhà. Ngày hôm nay cũng rất là vui và vinh dự khi được chào đón anh Phong và các quý vị đang xem kênh của anh Phong luôn. Thì em là Minh Thùy, thì em đang gọi là đang xây dựng đầu tư khu vực Long An giáp ranh với lại Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Thì căn nhà này nằm tại vị trí là ngay khu công nghiệp Cầu Tràm, thuộc Cần Đước, Long An. Nhưng mà kết nối ra quốc lộ 1A với chợ Bình Chánh thì mất tầm khoảng là 4 cây số thôi, rất là nhanh. Dạ. Đi lên Bình Tân, quận 6, quận 7, quận 8 thì tầm khoảng là 20 đến 30 phút thôi. Vị trí là cái vị trí này từ nãy đến giờ là khi mà anh Phong di chuyển từ trên Bình Dương xuống đây thì anh đi qua Sài Gòn. Dạ. Và đi qua Sài Gòn sau đó anh qua tới Bình Chánh và tới ngay khu vực vị trí này. Dạ. Từ đây mà ra Bình Chánh này thế nó rất là gần. Dạ vâng. Tức là anh đang có một cái cảm giác đó là cái khu vực Long An này của mình nó tương tự như là cái khu vực Bình Dương. Dạ đúng rồi. Bên Thủ Dầu Một. Dạ. Thì nó tương tự như nhau. Dạ vâng. Đấy, và dưới này cũng có khu công nghiệp. Dạ đúng rồi anh. Khu nghiệp em vừa nói là khu nghiệp gì ta? Khu công nghiệp Cầu Tràm anh ạ. Khu công nghiệp Cầu Tràm. Rất là lớn luôn. Vị trí là ở trên Bình Dương mình thì cũng có rất là nhiều các khu công nghiệp, và dưới Long An này cũng có rất nhiều các khu công nghiệp. Tại sao mà những cái khu công nghiệp thì thường là nhu cầu về nhà ở cũng như là nhu cầu về bất động sản nó sẽ tăng cao, bởi vì là khi mà một cái tỉnh kêu gọi được cái nguồn vốn FDI trong và ngoài nước đầu tư về các cái khu công nghiệp thì sẽ lôi kéo những người dân ở khắp các nơi về đấy ở. Và khi người dân về đấy ở thì chúng ta sẽ cần phải có những nhu cầu về nhà, đúng không? Ở hôm nay thì rất là vinh dự được review gửi đến quý anh chị một căn nhà nằm tại khu vực Long An, và đặc biệt đó là cạnh với lại khu công nghiệp Cầu Tràm. Dạ đúng rồi. Ở căn nhà này của mình thì có diện tích là bao nhiêu em nhỉ? Dạ em cũng xin được chia sẻ căn nhà này. Ở đây em có 2 căn thì diện tích giống nhau luôn. Là ngang tổng diện tích đất á, là ngang 5, sâu được 20,5 m. Dạ, hơn 100 m2 ạ. Dạ. Ngang 5 và chiều dài là 20 m. Dạ, 20 được khoảng chừng 100 m, 105 m2. Dạ, đúng rồi. Dạ vâng. Cái này của mình là hướng gì? Dạ, căn nhà này thì hướng Bắc anh ạ. Hướng Bắc. Nhà này có bán không hay là? Dạ, em bán cả 2 căn này luôn, vừa mới xong luôn á. Dạ. Vậy chi là thưa quý vị các bạn, thì căn nhà này ấy, là để miêu tả cho quý anh chị thì thứ nhất là về cái vị trí là nằm gần khu công nghiệp, và em Phong vừa di chuyển nó gần với cái đường nộ lớn ở bên ngoài kia, rất là gần. Đâu đấy thì nó chỉ khoảng chừng 400-500 m thôi là chúng ta sẽ ra ngoài nộ lớn. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là gần khu công nghiệp, và từ đây chúng ta di chuyển đến Sài Gòn
ví dụ như là về đến Bình Tân, Bình Chánh thì sát bên, là Bình Chánh thì có khoảng chừng 2-3 cây số là về Bình Chánh rồi, còn về Bình Tân thì đâu đấy khoảng vài cây số. Thì bác nào mà đang ở khu vực Sài Gòn mà muốn mua căn nhà ở khu vực ở đây sinh sống thì em Phong thấy là rất là thuận tiện. Để mà cho quý anh chị cảm nhận được nữa thì thứ nhất là em muốn giới thiệu với quý vị về con đường. Đây là một cái con đường bê tông, nó có cái lòng đường đây thì nó rộng khoảng chừng 4 mét, tức là ô tô mình di chuyển rất là thoải mái. Và đặc biệt là cái khu vực miền Tây ấy, em Phong thấy là cái khoang cảnh này, quang cảnh thì quý vị thấy là nó rất là rộng và xanh mát. Thì như vậy ấy, thì khi mà chúng ta ở trong một cái khu vực mà nó có cái cảnh quan thiên nhiên mà nó tuyệt vời như vậy thì em nghĩ là tuyệt vời. Ở đây là khu phố bên trong thì có rất là nhiều những cái căn nhà và rất là nhiều các cái hộ gia đình họ đang ở trong khu vực ở đây rồi. Thì về vị trí là ok, đúng không? Rồi bây giờ thì em Phong sẽ mời quý anh chị cùng với đây bạn Thùy sẽ khám phá chi tiết cái căn này, xem là một căn nhà xây dựng ở Long An và xây dựng thương mại thì có ok không. Đương nhiên thì anh cũng xin phép em đó là trong video này, ngoài việc chúng ta review để truyền tải tới quý anh chị đang xem trên video của mình về cái mục đích là người ta mua nhà, đó là cái mục đích thứ nhất. Cái thứ hai là anh cũng muốn là phân tích cho quý anh chị về cái căn nhà mình ở trên góc độ là một người làm nghề xây dựng, để làm sao ấy mà khi mà quý anh chị nào mà người ta xem cái mẫu nhà này của mình, người ta ưng, người ta mua thì người ta sẽ đưa ra cái quyết định sớm nhất, thay vì là phải di chuyển đi qua đi lại quá nhiều lần. Thì trong video này chúng ta sẽ cùng nhau phân tích rõ về vấn đề về xây dựng. Ngoài cái bố trí công năng ra thì chúng ta sẽ bàn thêm về vấn đề xây dựng. Em đồng ý không? Khi mà các cô chú anh chị khách hàng chúng ta quyết định đi mua nhà xây có sẵn thì tất nhiên vẫn phải băn khoăn rất là nhiều cái yếu tố. Ngoài về pháp lý, vị trí, giá cả thì cái yếu tố về mặt chất lượng công trình nó cũng rất là quan trọng, vì là công trình ở lâu dài đó. Cho nên là đơn vị của em thì cân đối sao cho ra một cái ngôi nhà với một cái mức giá vừa phải để tất cả các cô chú anh chị khi chúng ta về đây một cái khu vực vùng ven thành phố, đã xác định về vùng ven thì tất nhiên phải mua nhà mức tài chính nó cũng vừa phải thôi, vừa tầm, nhưng mà cũng cho ra một ngôi nhà phải chắc chắn kiên cố đó. Thì chắc chắn kiên cố, nói chung là về chất lượng là ok, đúng không? Thì hôm nay á thông qua những hình ảnh video này thì chúng ta còn nhờ được anh Phong ở đây, một chuyên gia về bất động sản, về xây dựng nữa, có thể kiểm chứng cho cô chú anh chị chúng ta một cách khách quan nhất luôn ạ. Ok rồi. Như thường lệ thì đầu tiên em sẽ phân tích cho quý anh chị về cái vẻ bên ngoài, tại vì ngày xưa các cụ mình có nói là ăn no và mặc ấm, nhưng mà bây giờ chúng ta đã chuyển qua cái thời kỳ nó là ăn ngon và mặc đẹp rồi, thì mặc là chúng ta cũng phải tươm tất một chút, thì căn nhà chúng mình cũng như vậy. Và khi mà em Phong thấy bạn Thùy đăng cái căn nhà lên ở trên trang Zalo, trên Facebook của bạn Thùy, thì em Phong thấy wow, một căn nhà xây dựng ở khu vực Long An mà sao đẹp quá vậy. Nếu mà quý vị để ý kỹ thì có khi nó còn đẹp hơn những căn nhà mà em Phong thường quay lên cho quý vị xem. Về cái bối cảnh mặt tiền với những cái đường cong uốn lượn như vậy, thì khi mà ở trên Bình Dương anh thi công ấy, thì đội thợ người ta rất là ngại thi công những cái đường cong như vậy, và đương nhiên thường họ sẽ đòi thêm một cái phần nhân công để mà họ thi công cho mình những cái đường cong uốn lượn như vậy. Nhưng mà anh thấy là khi mà em chụp hình lên, anh thấy cái mặt tiền bên ngoài ấy, nó có những cái đường cong nó nai theo cái kiểu là Indo, cho nên là nhìn nó rất là hấp dẫn. Đó. Thì đầu tiên đó là về cái mặt tiền thì cảm quan của anh thấy là đẹp. Đấy. Rồi trang trí ví dụ như là vách nhựa, rồi thì cái ốp trần đấy anh thấy là rất là dễ thương, rất là đẹp. Rồi cửa, đặc biệt là khi mà đến đây đích mục sở thị với căn nhà này thì mình thấy là cái phần cầu thang thì lại sử dụng là kiếng màu, rồi lan can đây cũng sử dụng kiếng màu. Đấy, và những cái chi tiết đó là những cái chi tiết mà anh thấy là khi mà anh thi công cho khách hàng và khi mà anh trao đổi với lại các nhà cung cấp thì người ta đều đưa ra mình cái giá khá là to. Đấy, đó là về cái bên ngoài em Phong thấy ok đấy quý vị. Rồi tiếp đến thì nhu cầu sử dụng của chúng ta bây giờ sẽ có một cái phần gọi là phần sân ở phía bên ngoài. Thứ nhất ấy là để xe, cái thứ hai nữa là có thể cho các bé chơi. Thì em Phong thấy là cái phần sân ở đây thì cái chiều sâu này chắc khoảng 5 mét em nhỉ? Dạ tầm chừng đó, tầm 5 mét. Tại vì thường một cái xe ô tô ví dụ như là cái xe của mình nó khoảng 4m8 thì sẽ đậu vừa. Đậu xe của anh là vừa đẹp luôn. Thì đó, thì muốn đậu được cái xe của mình thì là cái sân nó phải dài 5 mét, tại vì nó đã chiều dài của cái xe là 4m8 rồi. Và trong cái phần sân này thì anh thấy là bên chủ đầu tư trang bị khá là xinh. Thứ nhất là cây cối, rồi ốp ở trên tường những cái viên gạch giả đá,
Dạ. khá Có là đèn nữa đẹp. anh, có đèn hát ra nữa anh ạ. Đây, có Ban đèn đêm hát. bật lên là lung Đó. linh luôn anh ạ. Tại vì Dạ. thi công được cái hệ đèn này, rồi mua những cái đèn này về nắp này, đấy, quý vị Dạ. thấy là có những cái đèn này thì chi phí nó cũng không hề rẻ. Đấy, mà cái cây này, Dạ. nói thật với quý anh chị là khi mà quý anh chị xem trên video của em Phong là chắc chưa bao giờ thấy một cái sân nào mà nó xinh giống như vậy. Đấy, bên ngoài đây này thì cũng có một cái cổng 4 cánh, và cái cổng này ấy, thì em Phong thấy cũng rất là dễ thương, dùng sắt và phay CNC, những cái ô gió ở đây nhìn rất là đẹp. Tức là về những cái độ thẩm mỹ thì thấy khá là ok, phần chất lượng bên ngoài thì thấy cũng khá là đẹp. Căn nhà này chắc là cũng phải xây xong đâu đấy cũng khoảng cỡ tháng rồi đấy em nhỉ? Dạ, nhà này em mới xây xong tầm hơn tuần nay thôi ạ. Hơn tuần nay. Dạ, Dạ. Hơn tuần nay thì chúng ta sẽ chưa có thể nào mà cảm nhận sâu được về cái độ gọi là bền vững của công trình. Đấy, nhưng mà trong video này thì chúng ta sẽ xem một số thứ mà chúng ta có thể cảm quan được ngay. Đấy. Đầu tiên ấy thì là anh Phong thấy là cái phần sơn này này, cái phần sơn này thưa quý vị các bạn này là nó có một cái độ bóng, thì tức là chủ đầu tư cũng sử dụng một loại sơn tương đối tốt. Đấy. Và cái thứ hai nữa là cái phần mặt tiền đây, đó là bên bạn Thùy cũng sử dụng các cái gạch để ốp ở phía bên ngoài, thì đương nhiên là gạch này rồi phần sơn này, đó, những cái phần này nó sẽ là cái phần tốn kém này. Và đây là một cái cửa nhôm kính sinh pha. Đấy. Rất là đẹp đấy quý vị. Rồi đá ở cửa. Ok, thì chúng ta sẽ cùng vào trong để tìm hiểu chi tiết bên trong ha. Dạ, em mời anh. Thì căn nhà thì em cũng muốn là mình sẽ thiết kế nội thất một chút để khi bước vào căn nhà thì khách hàng cũng sẽ cảm nhận được một cái sự đầy đủ hơn. Dạ. Và nếu như khách hàng khi mà bước vào căn nhà ví dụ không có gì thì lại trống trải quá, nên là em cũng set up đầy đủ phòng khách với phòng bếp. Thì anh Phong cảm thấy như thế nào? Khi mà mình bước từ bên ngoài vào trong này ấy, thì như quý anh chị thấy là bên ngoài hiện tại đang rất là nắng. Lúc này đang là 4 giờ chiều, tức là 16 giờ đấy, thì bên ngoài rất là nắng, nhưng mà khi mà bước vào bên trong này đấy, thì mình có một cái cảm nhận đó là nó khá là mát. Và đây là cái cảm xúc đầu tiên khi mà quý anh chị đi xem nhà cũng như là tìm hiểu về một căn nhà. Khi mình đi vào trong một căn nhà, ví dụ anh đến nhà em chơi đây chẳng hạn, thứ nhất là nhà sạch này, thứ hai nó mát này, mình sẽ thích. Đúng vậy, bản thân em vậy, em đến nhà anh mà thứ nhất là vừa bước chân vào trong nhà anh cái xong rồi nóng quá cho anh thì em sẽ lại không có thích. Nhưng mà bản thân anh khi mà bước vào trong căn nhà này ấy, mặc dù là mình xây để bán thôi, nhưng mà anh bước vào đây thấy mát. Thì thấy mát tức là cái cảm giác đầu tiên là mình đã thích rồi đó. Cái thứ hai nữa là ở trong đây thì được decor trang trí khá là đầy đủ. Ngồi thử đi em em bà chủ em được khách mời ngồi. Em mời anh ngồi. Ở trong cái phòng khách này thì như tớ thấy là được trang bị khá là đẹp, phải nói là xịn nha quý vị. Nói chung những cái nội thất mà em làm, ví dụ nội thất gỗ ở đây, tủ tivi, vách PVC, với lại những cái tông màu sofa gì đó thì em cũng phải lựa chọn sao cho nó gọi là nó tông sập tông á, nó cũng phải tương đối, nó phải hài hòa. Ông bạn Thùy thì hiện tại là ở trong khu này bạn có 2 căn bên này và căn bên kia. Thì căn bên kia thì phối màu nó sẽ khác tươi mới hơn, tươi trẻ hơn. Còn căn bên này thì nó có một cái màu nó hơi trầm ấm. Đấy. Khi mà quý anh chị xem thì em nghĩ là quý anh chị sẽ cảm nhận được thôi. Trong video sau thì em sẽ review căn bên cạnh để cho quý anh chị cùng so sánh. Đấy. Bác nào mà ở xa mà xem được video của em Phong thì có thể là mình xem kỹ một chút để mà chúng ta đưa ra cái quyết định là một là mua, hai là tham khảo cái mẫu này để xây. Đấy. Hiện tại bây giờ anh cũng tâm sự với em là công việc chính của anh thì cũng làm giống như em. Ngoài ra thì anh có làm thêm nghề xây dựng, đi xây cho khách hàng ấy. Thì cũng có rất là nhiều các anh chị là khi mà xem những video của mình ấy thì người ta cũng gọi điện, thứ nhất là xin bản vẽ, thứ hai là người ta hỏi mấy cách để mình thi công căn nhà. Đó, thì anh cũng đều hỗ trợ giải đáp cho các bác. Thì khi mà mình quay những video thì cố gắng giải thích nhiều hơn một chút. Đấy. Cho nên là các bác cố gắng, các bác phải xem. Nhiều bác thi công xong rồi các bác mới gọi điện các bác hỏi, thì nhiều khi là mọi việc đã xong rồi em bảo không được thì các bác đâu có phá đi các bác làm lại đâu. Những cái video nhà bán như thế này thì ngoài cái mục đích là gửi đến những ai đang có nhu cầu đang tìm nhà, nhà có sẵn, thì còn gửi cho những cái người họ đang có nhu cầu sắp xây nhà chẳng hạn. Ví dụ những khách hàng của anh Phong đang có nhu cầu sắp xây nhà, muốn xây những cái mẫu nhà giống như những
giống như căn của em đi chẳng hạn, Đúng rồi. thì có thể là Không, tham tại khảo. vì là Dạ, cái tham cái khảo. căn nhà này của mình ấy, thường ở trong khu vực anh làm bất động sản đến nay được 10 Vâng. năm rồi, làm xây dựng ở trong này khoảng 10 năm rồi. Thì Dạ. đa phần những miếng đất của mình đâu đấy nó chỉ rơi vào khoảng chừng 80, 100, 120 mét vuông thôi. Thì cái kiểu bố trí nó sẽ theo cái phong cách này. Đấy. Dạ. Như ngày xưa lúc mà anh mới review ấy thì ở quê anh ấy thì là cái cầu thang này, người ta hay làm đi ở giữa đây đi lên. Đó, nhưng mà do là cái không gian ở trong của mình nó chật hẹp, cho nên mình đẩy cái cầu thang sang lệch sang một bên như vậy. Đấy. Thì ngày xưa anh hay nói là cộng hai cái không gian lại với nhau thì nó làm cho cái khu vực dưới này nó rộng hơn. Đấy. Dạ. Ví dụ như là có những bữa tiệc chúng ta chỉ cần bỏ bộ bàn này gọn sang bên, cái nào mà mấy anh em mình ngồi dài ra đây được mấy chục mấy người, bàn tiệc luôn. đúng chưa? Dạ, đúng. Còn ngày xưa mình cứ làm ngăn cách nó riêng ra, thành thử ra là cái không gian nó bị chật. Thực ra nó chỉ thay đổi cái bố trí công năng đi một chút là chúng ta sẽ có một cái căn nhà nó xinh hơn, nó đẹp hơn rất là nhiều. Đó. Và căn nhà này thưa quý vị là tại sao mà nó mát ấy, thì ngay vị trí đằng sau chỗ bạn Thùy đang đứng ở đây là có một cái ô thông tầng. Đó, cái ô thông tầng này nó có nhiệm vụ là đối lưu không khí giữa bên trong và bên ngoài của căn nhà. Trong cái căn nhà này ấy, lúc mà chồng em xây dựng ấy thì em làm cái nhiệm vụ gì ở trong cái căn nhà trong quá trình xây dựng ấy? Trong quá trình xây dựng, thường là em hay làm việc cái giai đoạn cuối thôi, ví dụ như những giai đoạn chọn nội thất của căn nhà. Dạ. Ví dụ hoặc là giai đoạn đầu thống nhất phương án là chọn mặt tiền như thế nào, màu sơn như thế nào, bên trong rồi nội thất như nào, thì em hay là giống như kiểu là sẽ lựa chọn set up những cái nội thất như thế này. Dạ. Còn chồng em thì về cái gạch cắt đá đúng rồi. Dạ. Gạch cắt đá xi măng và công thợ đó là của chồng em. Dạ. Còn em thì ví dụ như là decor trang trí đây. Quý anh chị thấy là căn nhà này có cái background ở sau cái tivi này rất là xinh. Cái này chắc là do em lựa chọn. Dạ. Không, cái này ông xã em mua. Cái này ông xã em dạ. mua. Lần này là ông xã em lựa chọn những cái đèn như thế này. Dạ. Cái đèn này nó có ý nghĩa gì khi em có hỏi ông xã không? Dạ, em thấy anh thích thì anh thiết kế sao cho nó phù hợp với không gian thôi. Tức là mình thích thì mình đưa vào thôi đúng không? Còn khu bên đây thì có trưng bày một số những cái cuốn sách thì nhìn nó cũng rất là dễ thương. Decor, những cái đấy là decor thôi. Dạ. Sau này quý anh chị mua căn này về, quý anh chị sử dụng chẳng hạn, thì quý anh chị có thể để những cái vật dụng mà chúng ta yêu thích. Sau mỗi một cái chuyến chúng ta đi du lịch ở đâu đó thì chúng ta sẽ thường có nhiều ngăn về thì chúng ta sẽ có những cái ô chúng ta để. Đó. Bên đây cũng có, rất là tuyệt vời. Cả hai bên đều có. Đó. Chung em thì phụ nữ nên em rất là thích cái sự gọn gàng. Cho nên là em muốn nhà mình rất là nhiều tủ để ngăn chứa đồ. Cho nên là em xây nhà em cũng thích như thế luôn. Cho nên tủ bếp này em thiết kế thêm cái một dàn thêm ở trên nữa. Thường là chỉ có như thế này thôi đúng không anh? Đúng. Đó. Bây giờ là thiết kế thêm nữa để mình để những cái vật dụng mình ít khi dùng lên đấy. Với nhiều cái ly đẹp đẹp đấy. Lâu lâu có khách thì mình mang thì mình có thể để đến đấy. Thường ngày em có hay nấu cơm không? Dạ cũng có. Cũng có. Vậy là khu bếp nhà em cũng chắc cũng rất là đẹp. Dạ. Về bữa nào cho anh qua review cho mọi người cùng xem về căn nhà em đang tổ ấm nhà em nhé. Dạ. Em cũng sắp chuyển qua nhà mới. Vậy tuyệt vời. Bữa nào mà chuyển qua nhớ gọi em. Ok anh qua anh review cho mọi người tham khảo. Để xem là chủ căn nhà mà của em thì nó sẽ là mang đậm cái phong cách của em luôn. Dạ. Thì căn nhà của mình thì mình sẽ cá nhân hóa theo cái cách của mình. Ví dụ như anh xây nhà cho khách ấy, thì cũng là phong cách kiểu như thế này. Nhưng mà khi mà anh xây nhà cho anh ấy, thì cái tủ bếp chẳng hạn này, anh không có làm những cái màu truyền thống này, mà anh chơi cái màu xanh non chuối ấy, cho vào đây. Rồi cái bộ bàn ghế này anh không có để cái màu da kiểu như này. Thì khi quý vị xem ở trên màn hình này, quý vị đang thấy là cái màu của cái căn nhà nó rất là hài hòa với nhau. Thế nhưng mà khi mà cái màu nhà của anh ấy là cái tủ này màu xanh non chuối, rồi cái da này thì đây là màu cam. Mình thích thì mình nổi trội. Mình sẽ cá nhân hóa đi theo sở thích của mình. Và khi mà quý khán giả người ta xem hoặc là người ta xây nhà cũng như vậy. Khi mà người ta mua căn này về, người ta có thể là cá nhân hóa theo cái hướng của người ta. Có nhiều người ta lại thích cái nọ thích cái kia. Nhưng mà với căn nhà này thì anh Phong thấy là hai vợ chồng em làm rất là ok. Thứ nhất là về phần bố trí về công năng, phòng khách này, phòng bếp này, rộng rãi, không gian này thì tuyệt vời rồi. Đồng thời ngoài ra thì đầu tư khá là chỉnh chu. Quý anh chị có thể thấy là những cái đèn ở trên này này. Đấy, thì thi công thêm những cái đèn này thôi nó cũng sẽ tốn thêm những cái phần chi phí rất là nhiều cho chủ đầu tư.
rồi thi công cái ô giếng trời đây. Quý anh chị thấy ô giếng trời đây là thay vì không phải là chỉ có sơn không mà còn có ốp gạch xuyên suốt từ dưới lên trên. Đấy, để lấy thoáng lấy gió cho căn nhà và tạo một cái điểm nhấn, tạo một cái phong cách cho cái căn nhà này, thì đó cũng là một cái điểm cộng cực kỳ tuyệt vời. Và ngoài ra thì anh Phong thấy là cái cầu thang, đấy, cầu thang cũng rất là hay nha. Quý anh chị để ý là chắc là trên video của em Phong quý anh chị chưa nhìn thấy cầu thang nào mà sử dụng cái màu kính màu như vậy. Kính màu, dạ. Kính màu, tại vì cái kính trắng với kính màu ấy là giá tiền nó có chênh lệch nhau. Thường thì bên em Phong là sử dụng là kính trắng, nhưng mà ở đây thứ nhất vào cái nhà này thấy kính màu. Cái thứ hai nữa là khi mà cắt cái kính này ấy, thì lại cắt theo từng cái bậc cầu thang một. Đấy, cái bậc cầu thang ở đây thì được đóng theo từng bậc một. Như vậy là cái vấn đề về phần thi công và vấn đề về lựa chọn nguyên vật liệu đây nó cũng đã là một cái phải đánh giá cao về cái độ thẩm mỹ cũng như là độ chịu chơi của chủ đầu tư. Đấy. Dạ. Rồi trong đây thì chúng ta có cái tủ rượu này. Tủ rượu, dạ. Hiện tại thì cũng đang trưng bày một số những cái mẫu rượu ở đây. Hai vợ chồng em có hay nhậu không? Dạ cũng có anh ạ. Ồ, vậy là nhà chắc cũng có nhiều rượu. Dạ, tụi em thì ít uống rượu, thích uống bia hơn. Uống bia cho nó mát đúng không? Dạ. Thực ra thì tủ trang trí hay là những cái chai rượu này cũng là trang trí thôi. Dạ. Không thì đương nhiên là trong này thì chúng ta sẽ trang trí thôi. Ý là anh đang muốn hỏi là rượu này có hay uống không thì để cái nào có hay uống ké mà. Ok anh, có anh Phong là rượu kiểu gì em cũng ok hết. Ồ, cái này hay lắm quý vị. Dạ. Em đây, có dạ. trần nhà. Dạ, em đang tính giới thiệu anh Phong. Dạ. Rồi em giới thiệu thử xem nào. Thì em muốn cho nó phá cách một tí. Không chỉ đơn thuần là phẳng. Em cái này là em cũng không phải là của mình mà là em cũng học hỏi từ những cái mẫu nhà, mẫu nhà khác thì em thấy cái chỗ này rất là đẹp. Em bảo là thôi chồng ơi mình thay đổi một tí đi, làm chỗ này làm cũng rất là tốn công luôn anh. Dạ, anh rất tốn công đấy. Dạ. Thứ nhất là anh sợ thầy cao đóng cái trần này cũng vất vả này. Dạ, vất vả. Thứ hai nữa là đến anh thợ sơn. Đấy, anh thấy hay đúng không? Đúng, em thấy anh để ý cái này là đúng là cái này là cái riêng của em yêu cầu luôn là mình thêm cái này. Ok. Rồi trong này thì chúng ta cũng có một phòng ngủ này quý vị. Dạ. Phòng ngủ ở dưới. Phòng ngủ này anh thấy khá là rộng đấy. Dạ. Phòng ngủ này là rộng, rất rộng luôn. Dạ. 2, 4, 5 bên cạnh, 5, 8, 40 là 4 mét. 4 mét nhân cho 4, 8, 3m2, 33, 34. Rất là rộng. Dạ. Anh bước vào anh tự cảm nhận được đúng không? Đúng thấy rộng đúng không? Dạ. Khoảng 13 mét vuông, hơn 13 mét vuông. Có cửa sổ chỗ này mình lấy thoáng rồi. Okay. Đúng rồi, cái này là cái điều căn bản trong bất cứ một căn nhà nào thì chúng ta cần phải có cái cửa sổ để lấy thoáng cho căn phòng khi mà không sử dụng máy lạnh. Đấy, thì chúng ta cũng cần phải lấy thoáng, thì ở đây đáp ứng tất cả những yêu cầu đó. Đặc biệt là nãy giờ quan sát thì thấy phần sơn rất là đẹp, có một cái độ bóng nữa, tức là đầu tư cũng khá là chỉnh chu ấy. Cái đèn vàng này chiếu xuống anh thấy cái màu đẹp. Nó càng đẹp hơn đúng không anh? Dạ. Xong anh thấy là về căn nhà này, khi mà anh review cùng với em và đi tham quan rồi thì anh học hỏi khá là nhiều điều từ cái căn nhà này. Đó. Cảm ơn anh. Thì mình sẽ về mình sẽ áp dụng cho cái công việc của mình. Đấy. Các cụ bảo rồi, đi một ngày đàng học một sàng khôn, thì chúng ta phải chịu khó đi, chúng ta phải chịu khó học thì chúng ta mới có được cái kinh nghiệm. Riêng bản thân của Minh Thùy thì cũng khi mà bước vào nghề là cũng xem video của anh Phong, cũng học hỏi anh Phong rất là nhiều luôn. Đây đằng sau thì chúng ta sẽ có một cái không gian ô thông tầng ở phía cuối nữa. Như vậy là căn nhà này của mình là tính đến thời điểm hiện tại bây giờ là nó có đến 4 mặt thoáng. 4, đúng rồi. Dạ, mặt phía trước, mặt phía sau và 2 ô ở chính giữa. Đây là một cái điều mà quý anh chị nên lưu ý khi mà chúng ta mua nhà hoặc chúng ta xây nhà. Lưu ý đầu tiên đó là khi mà đi xem một căn nhà nào đó, chúng ta vào chúng ta cảm nhận đầu tiên nó có mát hay không, nó có thoải mái hay không, thì vào trong căn nhà này với 4 ô mặt thoáng như vậy thì em Phong cảm thấy rất là tuyệt vời. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là trong đây được hai vợ chồng bạn Thùy đầu tư khá là chỉnh chu về mặt thẩm mỹ, đó là những cái viên gạch ốp ở trên tường, những cái bóng điện hắt, rồi những cái cây cảnh ở sân đằng trước, ở trong nhà và ở phía cuối nhà này. Đó. Rồi em cho mọi người tham quan luôn cái khu vệ sinh này xem. Anh thấy cái khu này cũng rất là
Ok Dạ. đấy. Đây, vệ sinh này là vệ sinh chung dưới tầng trệt. Dạ. Ừ. Thì em đẩy hẳn ra sân sau luôn. Ừ. Đây thì em cũng thiết kế đây có lavabo, đèn cảm ứng, mình bước vào nó sẽ sáng lên anh nhá. Chỗ đèn này nó cũng hơi mờ chứ thôi nhưng mà cũng tạo hiệu ứng cũng khá là đẹp. Bồn cầu liền khối, và đây bên đây là tắm, phòng tắm thì em làm vách ngăn ở đây chống tiên nước bắn. Ok. Dạ. Không, anh Đó, thấy là thì rất là ngăn tuyệt cách vời. ra. Nãy anh có vào tham quan rồi. Dạ. Và anh cũng nói với chồng em ấy là xây căn nhà bán mà ông đầu tư là cái gạch khá là xịn. Không, quý anh chị phải thấy là cái gạch đầu tư ở trong Bên cái trong. phòng Dạ. này rất là xịn. Và cái thứ hai nữa là màu sắc của nó, cái sự phối màu của chủ đầu tư, phải nói là hai vợ chồng em là có rất nhiều kinh nghiệm. Dạ. Đúng là một người anh cũng lớn đã ở từng. trong Dạ. trong ngành, cô nói là kiến thức, kinh nghiệm và Trải nghiệm. và thông qua những cái đó thì chúng ta mới tạo nên là căn nhà đẹp giống như vậy. Dạ. Hôm nay cũng phải là cảm ơn em rất nhiều khi mà cho anh có một cái cơ hội nó được tham quan một căn nhà mà anh thấy là đẹp, đúng nghĩa với lại chuyên mục là nhà đẹp mà trước giờ anh đang xây dựng. Dạ. Cảm ơn anh. Thú thực với quý anh chị nữa là thời điểm này thì bất động sản ở khu vực em đang sống thì nó đang đi ngang và hơi có chiều hướng đi xuống. Thành thử ra là quý anh chị thấy là trong vòng khoảng một năm này ấy, là quý anh chị không thấy em review những căn nhà đẹp nữa. Bởi vì là khi mà xây đẹp quá thì chi phí nó bị đội lên, thành thử ra là cái việc chuyển giao ra ngoài thị trường nó khó. Và khi mà xuống đến đây thì em không thấy khá là ngỡ ngàng. Đấy. Thì ở đây ấy, là tại sao mà hai vợ chồng em vẫn đầu tư được nhà bán. Thì thông qua cái cuộc trò chuyện với chồng em thì anh thấy rằng là thứ nhất là cái giá đất ở đây nó còn đang mềm. Dạ. Đấy. Và cái thứ hai nữa là gia đình nhà mình có truyền thống làm nghề xây dựng, thành thử ra là mình mới làm nên được một cái sản phẩm là giá tốt. Chút xíu nữa em sẽ bật mí cho quý vị về cái giá của cái căn nhà này. Đấy. Với căn nhà như thế này mà ở trên Bình Dương thì quý anh chị phải xác định nó nằm ở hàng 4 đó, nhưng mà ở đây dưới 3, còn 3 là bao nhiêu thì xem hết video quý anh chị sẽ thấy cái giá mà có thể là ngỡ ngàng luôn, em cũng thấy ngỡ ngàng. Đấy. Ok, chúng ta sẽ lên trên để tham quan xem là tầng trên nó sẽ như thế nào và cùng nhau bàn bạc về cái giá của căn nhà này, đúng không ạ? Xin mời quý vị. Dạ. Dạ. Cầu thang đấy anh bước từng bước lên có đèn led. Dạ. Đẹp không anh? Rất là chịu chơi nhá. Hồi nãy mình đi đây mình cũng thấy ngỡ ngàng. Bữa trước em xây nhà để em ở ấy, em cũng định đầu tư cái bóng đèn này. Thế nhưng mà bác thợ điện bác báo mười mấy củ. Căng quá nên là thôi không đầu tư. Nhưng mà khi mà đi vào đây thì em thấy rằng là hai vợ chồng bạn này đầu tư cái dàn cầu thang này em thấy rất là ok. Sau 20 giây là tự tắt anh nhá. Dạ. Đó. Ví dụ như mình không thích dùng thì mình có thể tắt đi cũng được. Đó, mình thích có cách cửa hay là mình thích dùng ban đêm ấy. Ban đêm mình di chuyển xuống dưới tầng trệt thì mình cứ bật lên để khỏi bật đèn gì cả. Dạ. Ok, tuyệt vời quý vị ạ. Em thấy là cái này là một cái điểm cộng nữa cực kỳ lý tưởng cho cái căn nhà này. Dạ. Vị trí là ở trên đây là có cái cảm ứng, ở dưới có cái cảm ứng. Đúng rồi. Khi mà buổi tối mình đi xuống là chúng ta sẽ không cần phải bật cái bóng này, mà vẫn có cái ánh sáng ở đây. Đúng rồi. Thì quý anh chị nào mà chúng ta xây nhà lưu ý làm thêm cái này cho nó chất chơi. Em không thấy là ok đấy. Ở trên đây thì như quý anh chị thấy là một cái không gian sảnh chung. Cái này nó sẽ là một cái mọi người thường hay gọi nó là phòng sinh hoạt chung đấy, thì nó là một cái sảnh kết nối với cầu thang. Thì căn nhà này thì nó cũng giống như nhiều những căn nhà mà em đã từng review cho quý vị, nhưng mà nó có cái khác là bên này có một cái ô thoáng giếng trời này, và bên này cũng có một cái ô thoáng để thông tầng, để lấy sáng lấy gió cho cái căn nhà. Thì đứng ở trên đây, nói chung là quý anh chị thấy là từ nãy đến giờ em không nói chuyện với quý anh chị là khoảng chắc cỡ nửa tiếng rồi đấy mà không thấy có giọt mồ hôi nào, thì chứng tỏ là căn nhà nó đang mát. Đấy là em chưa mở cái cửa này ra nữa anh nhá. Em mở ra nữa là mát nữa này. Cái chỗ này là một cái không gian bí mật. Bí mật. Tại vì là quý anh chị thấy là ở tầng dưới là chúng ta chỉ có là sân này, phòng khách này, phòng bếp này, phòng ngủ này, nhà vệ sinh này, và chưa có chỗ phơi đồ. Thì ngay khu vực bên đây thì có một cái vị trí, đó là vị trí phơi đồ, thì nó sẽ nằm ở cái vị trí bên hông của căn nhà. Anh có thấy thiết kế này giống như ở đâu không? Ở chung cư đúng không anh? Đúng. Nó giống như một cái lô ra trong chung cư. Để phơi đồ. Đấy, và có một cái thang để đi lên trên mái. Thì ở trên mái đó thì chúng ta thường là sẽ có bồn nước và sẽ có một số thiết bị ở trên mái, thì sẽ có cái thang để đi lên như vậy. Và đứng ở đây thì gió nó luồn và nó thổi mát luôn, khá là mát. Đây là khu giặt ha quý vị, tức là về nhu cầu tiếp khách này, ăn này, ngủ này, giặt này,
có đầy đủ hết rồi. Và cái hay nữa là không gian ở đây rất là thoáng. Được, ok. Rồi chúng ta sẽ cùng tham quan phòng ngủ, xem là phòng ngủ ở trên đây nó sẽ như thế nào. Nhưng mà Dạ. vẫn rất là yêu thích cái bờ tường. Đấy, đây. Quay sát là cho mọi người coi cái bờ tường rất là mịn, đẹp, nước sơn khá là ok quý vị. Đó, không phải là xây nhà bán mà đồ rẻ đâu, nhưng mà thông qua cái việc trò chuyện với lại chồng của bạn Thùy thì em Phong thấy rằng là khi mà làm căn nhà này thì cả gia đình rất là tâm huyết, và bạn Thùy thì sẽ có nhiệm vụ lựa chọn những cái đẹp đẹp, còn ông xã của Thùy thì sẽ lựa chọn những cái vật liệu chắc chắn. Dạ. Đấy. Ở trong phòng này thì cũng rất là rộng, dự kiến là khoảng chừng 4 x 5 mét, 20 mét vuông. Có toilet riêng anh nha. Dạ. Ok. 20 mét vuông thì trên này được sử dụng cái gạch kiểu dạng vân gỗ khá là đẹp. Này chắc chúng ta sẽ bố trí giường ở khu vực này nha. Dạ, đúng rồi. Giường ở đây rồi để một cái tủ bên đó, tivi để bên kia. Đây phía ngoài này chúng ta có ban công này quý vị. Ban công ở đây thì cũng rất là hay, có vách kiếng rồi lan can bằng inox, nhìn ra cái khu vực khu dân cư ở đây rất là yên bình, phải nói là đây rất là yên bình. Đấy, có khách đến xem nhà luôn anh Phong. Hôm nay anh Phong đến review là có khách đến xem luôn. Anh có một cái rất là hay nhá. Có rất nhiều căn nhà, rất nhiều nhá, không phải là không biết là như nào, nhưng có rất nhiều căn nhà. Khi mà anh tới anh review ấy, ngày mai chủ nhà bán luôn. Bán luôn. Dạ em mong là như cho nên là cái thời gian đầu tiên khi mà anh làm video ấy thì có rất nhiều bạn bè của anh, đặc biệt là các bạn làm môi giới ấy, các bạn bảo là ông Phong ông hâm từ dưng ông đi quay cái video ông đăng lên cho mọi người xem, xong đó ông chẳng bán được cái gì cả. Đấy, tại vì khi mà anh quay xong cái thì mọi người ta lại mua nghe, tức là có khoảng chừng hơn 10 căn nhà ngay ngày hôm sau là bán luôn. Đấy là duyên của anh, cái duyên của anh á. Sau đó là cứ trong vòng khoảng tuần 2 tuần sau là chủ nhà ta bán hết rồi. Những căn khác chủ nhà ta bán hết. Thì có một cái hay mình thấy cũng hay, nhưng mà khi mình quay video như vậy thì có rất nhiều cô chú anh chị người ta lại gọi điện, người ta hỏi mình tư vấn cho người ta về vấn đề về xây dựng, người ta nhờ mình làm bản vẽ thiết kế, rồi cũng có rất nhiều người ta thuê mình xây nhà cho người ta. Thông qua cái việc mình review thì người ta thấy rằng Phong này nó có một cái gì đấy nó rất là thân thiện. Đấy. Thì cũng cảm ơn các chủ đầu tư như em. Cảm ơn quý anh chị khán giả đã xem video của em Phong và cho em Phong những cái nọc ná. Nói chung là chúng ta không kiếm tiền ở chỗ này thì chúng ta sẽ kiếm tiền ở chỗ khác. Ở trong cuộc sống này ấy, thì người ta bảo là cho đi thì chúng ta sẽ nhận lại. Làm cái gì cũng vậy, đừng quá mong cầu là tôi phải được cái gì khi mà tôi làm việc cho bạn. Đấy. Cũng giống như anh đi từ trên Bình Dương xuống đây vài chục cây quay review gặp em thôi, như vậy chúng ta vui rồi. Nhưng mà sau này trong tương lai chúng ta sẽ có nhiều cái deal làm ăn với nhau thì tiền lúc đó nó mới về. Bây giờ hãy cho đi đã, đúng không? Quý vị thấy em nói có hợp lý không? Rồi ở trong cái khu bên đây ấy, thì quý anh chị thấy là có một cái chậu rửa, nhưng mà có một cái điểm chê, em chê cái chậu rửa này, cái này nói thật luôn, bà chủ cũng đừng buồn cái này ấy. Thì anh hỏi thật em nhé, em có mấy đứa con nào? Dạ em mới có một bé. Một bé mấy tuổi rồi? 2 tuổi. 2 tuổi rồi. Rồi anh hỏi em là bé nhà em 5 tuổi đi có đứng ở đây đánh răng rửa mặt được không? Chắc phải có cái ghế. Phải có cái kê rồi. Tức là cái này em hiểu rồi. Nó hơi cao. Về cái độ thẩm mỹ, về cái độ đẹp, về cái chất lượng thì anh không bàn, tại vì thực ra nó xịn quá. Là quý anh chị thấy là một cái tủ ở đây là một cái tủ nhá, ở trong này nó có hệ thống tủ ở bên trong này. Đó, tủ rất là xịn, thấy chưa? Cửa đóng rất là êm, nhẹ nhàng. Đấy, và kiến này phải nói là siêu trong. Trên này thì nó còn có cả đèn nữa. Đó, rất là đẹp, rất thẩm mỹ rồi. Về cái này rất là xịn, về ốp gạch ở đây cũng rất là đẹp, và cái navo này, đá này làm rất là sắc nét. Đó, ngăn chứa đồ ở đây cũng vậy, bàn đề cũng rất là êm. Đấy, bàn đề tự hút rất là êm. Tức là cái đồ mình đầu tư ở đây là xịn chứ không phải là không xịn, chỉ có cái là đặt cái này hơi cao thôi, mình thấp xuống tí. Không như cái này, như anh này, như em này, người lớn chúng ta thì sử dụng rất là vừa. Đó. Ở đây có nước rất là mát quý vị. Mình tự mình soi gương cái lâu rồi mình soi gương mình thấy mình vẫn đẹp trai. Em xin ghi nhận cái góp ý của anh. Ok rồi, mình sẽ review tiếp cho quý vị xem. Đây, hồi nãy ở dưới cái nhà vệ sinh dưới ấy, là chưa review kỹ cho quý vị xem về cái nhà vệ sinh. Quý vị thấy là cái nhà vệ sinh ở đây là bên đơn vị đầu tư là bạn Thùy đầu tư cũng khá chỉnh chu. Gạch này quý vị thấy là cái men nó cảm nhận cái độ sâu của cái bóng của cái men này rất là đẹp. Đấy. Và cái thứ hai nữa là
sen này. Ở đây có một cái ấy, là không biết là do thói quen của chủ đầu tư hay là do thói quen của người dân ở đây, thì em Phong thấy là như căn này ấy, thì lại không có cái đường nước nóng ở bên trong mà sẽ đi một cái đường điện chờ ở đây và cái đường cấp nước ở đây để mình lắp một cái máy nước nóng đun bằng điện cho cái khu phòng tắm này. Đó. Thì cái này là nó hơi khác với lại những cái mà anh thường làm. Còn về mọi thứ thì ok. Gạch thì cũng rất là xịn, gạch này thì anh cũng đánh giá là nó cũng giống như gạch mà anh thường làm, các gạch chống trơn chống trượt, nó cũng đắt tiền. Cái này cũng đắt tiền. Bồn cầu thì liền khối. Và đặc biệt nữa là trong cái khu vực vệ sinh này quý vị, là có thêm một cái cửa sổ ở đây nữa thì đảm bảo là thông thoáng cho cái nhà vệ sinh là cực kỳ tuyệt vời. Tại vì có rất nhiều bác, có những hôm mà mình đi ăn hải sản về thì chúng ta đi vệ sinh mà không có cái cửa này thì đúng là cái nhà này thì mặt thoáng, phía trước có cửa, nhà vệ sinh có cửa luôn. Đấy. Ra đến đây thì ô thông tầng. Đấy, vừa thoáng vừa mát. Đó. Rồi khu bên đây thì là khu vực phơi đồ, và đằng này chúng ta có thêm một cái phòng ngủ nữa. Đánh đèn lên rất là đẹp, phải nói là đẹp, xịn chứ không phải là gì. Đèn trên rất đẹp nha quý vị. Khu vực này thì chúng ta kê giường sẽ theo hướng này. Căn phòng này thì nó cũng bằng căn phòng phía trước, khoảng 4x5, 20 m². Không, cái này thì nó khoảng nhỏ hơn chút. Tại vì nó có cái chỗ để phơi đồ ở khu vực bên kia. Đó. Trong này cũng có một cái nhà vệ sinh. Đây. Mời quý anh chị tham quan cái nhà vệ sinh. Đây. Nhà vệ sinh bên kia thì một kiểu khác, nhà vệ sinh bên này kiểu khác. Bên này thì có cái gương ở đây. Đấy, mạ rồi để tương đối kem đánh răng, sữa tắm rồi một các thứ đây, rồi chậu rửa này Vgraceda, cái này xịn, cái này inox mạ sáng loáng đẹp, bồn cầu liền khối, gạch trên tường rất là sang xịn mịn đấy quý vị. Đó. Cửa thì cửa nhôm, nãy giờ không giới thiệu với quý vị cửa, nhưng mà cửa nhôm quý vị đẹp. Mà thưa quý vị các bạn, là sau khi mà đi tham quan tầng trên và quay cho quý vị xem và đi xuống tầng dưới thì vẫn lại kết cái bộ cầu thang. Đặc biệt là kết luôn cả cái cô chủ đầu tư này luôn, mà mình không có cách nào để mà đập chậu lấy hoa được, cho nên là thôi cố gắng là chúng ta sẽ giữ cái mối quan hệ là cộng tác là làm ăn. Đấy. Sau khi mà xem tầng trên và quay lại tầng dưới thì quý anh chị có thể là cho em Phong xin cái cảm nhận, và chúng ta sẽ để lại những cái ý kiến bình luận ở phía dưới đường link video này để anh em chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận. Còn về phần giá cả thì sao em nhỉ? Bây giờ khán giả đang mong chờ cái vấn đề giá cả. Thì như ban đầu em cũng đã nói là hai căn này là em đang bán luôn. Thì em cũng xin nhắc lại cái thông số là căn nhà này được xây dựng trên tổng diện tích đất là ngang 5, sâu 20,5. Nhà 1 trệt 1 lầu, có 3 phòng ngủ, một phòng sinh hoạt chung ở trên đó, và 3 vệ sinh, 3 nhà vệ sinh, sân trước đậu xe hơi, có sân sau luôn. Căn nhà thì nằm ngay khu công nghiệp Cầu Tràm, cách chợ Bình Chánh quốc lộ 1A 4 km. Thì căn nhà này pháp lý là sổ hồng riêng rồi, giấy tờ rõ ràng, sổ hồng riêng đầy đủ hết. Thì Minh Thùy là chính chủ luôn, làm việc chính chủ. Thì căn nhà này đang được bán mức giá là đang chào bán là 2 tỷ 650 triệu. Có 2 tỷ 650 triệu thôi? Dạ, vâng, đúng là như vậy. Em có nói trêu anh không đấy? Hay là... Đúng giá trọn gói là 2 tỷ 650 triệu ạ. Là chuyển nhượng tất cả nội thất nội thất. Dạ vâng, trong video có như thế nào là em bàn giao lại hết như vậy. Nó bàn giao luôn cả em cho khách. Cái này là phải hỏi ý kiến ông xã em đã. Nếu được thì em cũng ok luôn. Căng à? Thôi nhưng mà quý vị cái giá mà 2 tỷ 6 thì đầu tiên em nghe thấy giật mình. Thứ nhất là để xây nên căn nhà là chúng ta đã hết tỷ mấy rồi, đúng chưa? Rồi cái giá đất đây cũng tỷ mấy nữa, thì hai cái nó cộng lại với nhau thì nó cũng xem là 2 tỷ 6, 2 tỷ 8 rồi. Thế mà ở đây bán là 2 tỷ 6 thì tức là hai vợ chồng nhà này đang làm vì đam mê. Đó, không, cái này là em cũng phải nói thật, là đúng làm vì đam mê. Nếu mà với căn nhà như thế này ở Bình Dương thì không dưới 4 tỷ, mà nếu mà nó nằm ở trong những hẻm nhỏ ấy thì nó cũng phải khoảng chừng là 3 tỷ 6 đến 3 tỷ 8. Và hiện tại bây giờ anh cũng đang xây một căn ở trên Bình Dương và chuẩn bị giao bán, là một trệt là 2 lầu, một trệt 1 lầu này, tum sân thượng ở phía trên đấy,
là đang chuẩn bị dự kiến là sẽ bán là 4,6 tỷ. Dạ. Diện tích đất là ngang năm dài cũng 20 chấm mấy ấy. Dạ. Nó cũng bằng diện tích đất này. Dạ. Đó, nhưng mà giá dự kiến ở trên Bình Dương ấy là căn nhà anh đang xây ở phường Hiệp Thành. Dạ. Thì đang dự kiến nó cũng đường hẻm giống như vậy, đường bê tông 4 mét. Dạ. Thì dự kiến là bán là 4,6 tỷ, mà ở đây chỉ có 2,6 tỷ thôi, cũng là rẻ hơn ở trên Bình Dương 2 tỷ. Dạ. Đó, nếu mà ở đây mà quý chị nào mà chúng ta đang công tác, đang sinh sống tại khu vực Long An này hoặc là Bình Chánh, quý chị có thể là lựa chọn mua căn này. Em thấy là giá rất là tốt. Đấy, giá tốt ở đây thì nãy có tâm sự với lại chồng của bạn Thùy ấy. Thứ nhất là về cái giá bất động sản ở đây nó còn mềm, cái thứ nhất đó là, cái thứ hai đó là căn nhà này thì vợ chồng bạn Thùy là tự tay mình xây lên, cho nên là cái giá nó cũng được giảm đi khá là nhiều so với việc là tất cả mọi thứ chúng ta đều đi thuê. Thì thực ra là một cái giá 2,650 tỷ là một cái giá rất là tốt. Nó nhà này là hướng Bắc. Hướng Bắc thì sẽ phù hợp với anh chị nào mà chúng ta hợp cái mệnh đó là Đông Tứ Trạch. Đông Tứ Trạch. Rồi, chắc là mình sẽ dừng lại video ở đây và xin hẹn lại với chị và các bạn trong cái video lần sau khi mà em quay trở lại với Long An. Đương nhiên là nếu video này mà anh chị yêu mến thì lần sau chúng ta sẽ xem tiếp những căn nhà tuyệt vời của bạn Thùy, đúng không? Cảm ơn anh Phong. Và cuối cùng nữa thì bác nào mà có nhu cầu mua thì nên trên Google search nhà đất Minh Thùy, nhà sinh Minh Thùy nhà sinh Minh Thùy hay nhà đất Minh Thùy, chắc chắn nó sẽ ra em đó, em có thể đọc cho mọi người số điện thoại của em luôn. Cảm ơn anh Phong rất là nhiều. Quý vị nào đang có nhu cầu tìm nhà và thấy cái mẫu nhà này ưng thì có thể liên hệ cho em Thùy theo số hotline là 0906 50 6363. Em sẽ tư vấn chi tiết nhất có thể, rồi là sẽ mời cô chú anh chị chúng ta đến đây xem trực tiếp như thế nào, cảm nhận như thế nào ạ. Ok, bye bye, xin chào mọi người. Xin chào mọi người. Cảm ơn anh. Rất là nhiều.